Không biết là em Trần Công đấy bây giờ sống như thế nào rồi. Không biết là em ấy đã rời khỏi ngôi nhà trong rừng chưa. Từ hôm mình bán ngôi nhà cho em ấy, mình đã bán với một cái giá rất là rẻ rồi. Không biết là em ấy đã đủ điều kiện để chuyển ngôi nhà của mình ra đấy chưa. Dạo này cũng bận quá, không vào xem là tình hình như thế nào. Công nhận là cuộc sống của em ấy cũng vất vả thật. Mình dự định vào đấy khai hoang để lập nghiệp, nhưng mà mình chỉ sống ở đấy có vài tháng thôi. Nhưng mà em ấy lại vào đấy sống được hơn 1 năm trời, mà vẫn đi lại để tìm kiếm việc làm, để xây dựng một cuộc sống mới. Cũng thật là vất thật. Nghĩ lại cái giai đoạn đấy cũng rất là vất vả. Trước đây thì cuộc sống của mình cũng rất là vất vả, nhưng mà so với em ấy thì mình vẫn còn đỡ hơn rất là nhiều. Em đấy từ nước ngoài trở về mà tay trắng tay, không có một cái gì cả, là một thân một mình được người ta dẫn vào ngôi nhà của mình. Cũng may là mình có ngôi nhà ở trong đấy để cho em ấy trú ẩn hơn 1 năm nay. Thế là cũng rất là tốt rồi. Cũng mong là em ấy sớm trở về với cái ngôi nhà mình vừa bán cho, thì em ấy sẽ xây dựng được cuộc sống mới. Nhớ hồi cách đây 5 năm, lúc đó mình từ nước ngoài trở về, mình dự định là không đi nước ngoài nữa. Mình sẽ đi tìm một cái vùng đất hoang để khai hoang lập nghiệp. Sau đó mình mới đi vào vùng đất ấy, một thân một mình để khai hoang. Bây giờ nhớ lại, đó là một cái kỷ niệm rất là dài. Như vậy là 5 năm đã trôi qua. Nhớ ngày đó tôi cùng chú chó Mốc đi vào rừng tìm vùng đất mới để sinh sống. Đã đi rất nhiều nơi nhưng vẫn chưa tìm được chỗ ở. Tôi đang đi đến một vùng rừng chuối. Tôi xem xét nơi này có nên ở hay không. Quanh đây có rất nhiều hang động, có những luồng gió từ trong hang thổi ra rất mạnh. Sau khi xem xét thì tôi quyết định lựa chọn nơi này để sinh sống. Công việc đầu tiên của tôi đó là khai hoang. Tôi bắt đầu dọn dẹp và phát dọn những cây chuối, cây cối xung quanh và rác rưởi. Vùng đất này rất ẩm ướt. Tôi đã đốt lửa, sau đó đốt bỏ những phần lá khô. Không biết vùng đất này có phù hợp để tôi ở lâu dài hay không, nhưng trước mắt tôi cần phải xây dựng một ngôi nhà nhỏ. Đi với tôi là chú chó Mốc. Nó thường xuyên không ở gần tôi mà lủi thủi một mình ở đâu đó. Tôi chặt bỏ những cây chuối và vùng đất dần dần lộ diện. Tôi bắt đầu quét dọn những phần rác còn sót lại. Hóa ra vùng đất này rất nhiều đá. Không biết những vùng quanh đây có nhiều đất để tôi khai hoang hay không, nhưng trước mắt thì tôi thấy quanh tôi là núi đá rất nhiều. Sau khi quét dọn phần thô thì tôi quét dọn những phần còn sót lại. Trong quá trình quét dọn thì tôi nhặt được rất nhiều ốc. Tôi sẽ gom lại để làm thức ăn. Dọn bỏ một thân cây khô. Sau một quá trình dài thì vùng đất đã trở nên sạch sẽ.
Ở đó có một gốc cây, tôi sẽ tận dụng gốc cây này để xây dựng nhà. Bên trong hốc cây là một tổ mối. Có rất nhiều mối. Tôi sẽ xây dựng ngôi nhà ở vị trí này. Tôi đi cách đó một quãng đường để chặt những cây tre. Bắt đầu đo đạc và chặt bỏ, đào hố và chôn cột. Vì ở đâu cũng toàn đá nên tôi không thể đào sâu được hơn. May mắn tôi sẽ tận dụng gốc cây để tạo ra một cái sàn. Tôi đi chặt tre ở cách đó một quãng đường. Tôi sẽ xây dựng ngôi nhà hoàn toàn bằng tre. Vận chuyển toàn bộ số tre đó về vị trí. Trước hết là xây dựng sàn. Chú chó Mốc lâu lâu lại về thăm tôi, sau đó lại rời đi. Nó không ở cạnh tôi mà nó thích một mình khác ở quanh tôi không xa. Tôi bắt đầu đo đạc và xếp tre lên để tạo ra một mặt phẳng. Một mặt sàn bằng tre bắt đầu hình thành. Cũng là vị trí mà tôi sẽ dựng ngôi nhà. Cần nẹp lại cho chắc chắn để việc đi lại bên trên không bị ngã. Tiếp đến là công việc dựng những cây cột đầu tiên. Vì chỉ có một mình nên tôi sẽ xây dựng một ngôi nhà không quá lớn, đủ để một mình tôi có thể ở và trú ẩn lâu dài. Những cây tre được tôi bổ ra và chẻ thành từng miếng nhỏ. Trước hết tôi bắt đầu tạo khung mái. Sử dụng những thanh tre và chia đôi làm hai nửa. Phần ở giữa được tôi bẻ cong và trải ra hai bên. Tiếp sau đó là những thanh ngang được sử dụng. Buộc chặt chúng lại với nhau thành một tấm cố định. Tôi sẽ phải làm chắc chắn phòng chống khi có dông lốc và bão. Tất cả các vị trí đều được buộc dây lại.
để ngôi nhà thêm chắc chắn. Như vậy thì tôi đã tạo được khung của một ngôi nhà rất chắc chắn. Tôi đã cắt bỏ những phần thừa không cần thiết. Tiếp đến tôi sẽ lợp lên một tấm bạt mà tôi đã mang theo. Đây là một tấm bạt đã cũ kỹ. Công đoạn tiếp theo, tôi sẽ dùng tre để trải lên mái nhà. Nó sẽ đảm bảo bạt của tôi sẽ có độ bền rất lâu và khả năng chống nóng tốt. Tương tự như cách làm vừa rồi, tôi sẽ chia các tấm tre này làm hai nửa. Tôi sẽ gập lại, tạo một vị vết, sau đó tôi gập lại vào giữa. Toàn bộ sẽ được gập lại làm hai nửa. Bây giờ tôi sẽ trải chúng lên mái nhà. Những tấm tre này sẽ cố định lại tấm bạt để tránh gió có thể hất lên. Tôi sẽ tạo hai lớp. Chú chó mốc thì tranh thủ tìm một chỗ để trú ẩn. Tôi cố định các thanh ngang để ngôi nhà thêm chắc chắn. Lớp thứ hai được lợp lên. Như vậy tấm bạt sẽ được bảo vệ và có độ bền rất cao. Có thể chống nóng và chống mưa đá. Tiếp đến tôi bắt đầu tính đến chuyện đan vách. Vách sẽ hoàn toàn được đan bằng tre. Tôi sẽ không đan trực tiếp ở trên đó mà sẽ đan ở dưới, sau đó chỉ việc đắp lên. Tấm vách đầu tiên đã được hoàn thiện. Rồi đến tấm vách thứ hai. Phần ở giữa tôi sẽ bỏ lại để tạo cửa sổ cho ngôi nhà được thoáng mát. Tiếp tục đan những tấm vách tiếp theo.
Tấm vách thứ 3 được hoàn thiện. Cố định lại chúng bằng dây. Tấm vách thứ 4. Và cuối cùng là tấm vách thứ 5. Phía sau nhà giáp với vách đá tôi sẽ không sử dụng vách nữa. Còn vị trí này tôi sẽ dùng để làm cửa ra vào. Cần có một cầu thang. Bây giờ tôi sẽ làm giáp giường, bởi vì vị trí ngủ cần êm ái. Tạo ra các tấm và trải lên làm giáp giường. Tôi sẽ trải lên để tạo thành một mặt phẳng, cho việc ngủ sẽ không bị đau lưng. Như vậy đã xong một quá trình. Tôi nghỉ ngơi để tiếp tục công việc. Tôi đo đạc để chuẩn bị tạo một cửa sổ. Lấy dây cố định lại. Bây giờ chỉ việc đặt lên. Như vậy tôi đã có một cửa sổ dài. Công việc tiếp theo tôi sẽ đo đạc và tạo một cửa để đóng lại mỗi khi ra vào. Như vậy là hoàn thiện. Cánh cửa có thể đóng vào mỗi khi tôi đi lại, đóng vào mở ra mỗi khi tôi đi đâu đó, hay là mỗi khi tôi đi ngủ. Tiếp đến cần có một cầu thang để đi lên và đi xuống. Chú chó Mốc có vẻ thích thú với ngôi nhà của tôi. Nó bắt đầu ngó nghiêng mọi chỗ.
trèo lên trên nhà để ngó nghiêng ngôi nhà mà tôi sắp hoàn thiện. Tôi sẽ dùng một cây tre để làm cầu thang. Những thanh ngang được làm bằng gỗ. Dùng dây buộc chặt chúng lại. Như vậy là cầu thang của ngôi nhà đã được hoàn thiện. Cuối cùng, tôi có thể tạo thêm một chút trang trí cho ngôi nhà. Tôi sử dụng 2 thanh gỗ để tạo mái trang trí để ngôi nhà trông đẹp hơn. Như vậy là mọi thứ đã rất ổn. Công việc cuối cùng của tôi là dọn dẹp. Dọn bỏ toàn bộ những gì tôi còn sót lại. Những phần sót lại của những mẩu tre nhỏ để khu vườn trở nên sạch sẽ. Nhặt bỏ toàn bộ những mẩu tre mà tôi đã để lại. Cuối cùng tôi dành thời gian để chơi với mốc. Bây giờ tôi sẽ mang đồ đạc lên trên nhà. Từ giờ tôi đã có một ngôi nhà nhỏ nhắn và xinh xắn. Tôi sẽ trú ẩn ở đây lâu dài. Sau một quá trình dài thì tôi nghỉ ngơi cho thoải mái. Một ngày mới lại bắt đầu. Buổi sáng sớm tôi thức dậy và tập thể dục. Sau đó tôi sẽ tiếp tục các công việc đang chờ đợi. Công việc tiếp theo tôi sẽ bắt đầu cải tạo khu vườn. Ở đây thì có rất nhiều gốc chuối cần phải loại bỏ. Tôi đã sử dụng cuốc để từ từ loại bỏ từng gốc chuối. Những gốc chuối này rất cứng và có thể kẹp chặt cuốc của tôi. Vùng đất này rất ẩm ướt và màu mỡ. Có thể trồng rau sẽ rất tốt. Mốc có vẻ buồn chán. Nó chỉ thích tôi dẫn nó đi săn.
và không thích chờ đợi tôi quá lâu để làm một việc gì đó. Tôi kiếm một hòn đá và đặt ở vị trí chân cầu thang. Tôi đặt đây để việc đi lại để không bẩn mỗi khi trời mưa. Tiếp đến tôi cần tạo một hàng rào để việc ra vào nhà không bị làm hỏng vườn rau. Đóng hai hàng cọc ở hai bên để tạo một con đường đi. Bổ một cây tre dài để tạo hàng rào. Chỉ việc cố định các mảnh tre dài mà tôi đã bổ ra. Tạo thành một lối đi vào giữa vườn rau. Sau khi tôi trồng rau thì mốc và tôi có thể sẽ không làm rau bị hỏng. Ở hai bên tôi sẽ bắt đầu trồng rau. Vị trí ở giữa này là đường đi. Tạo như thế này để mốc cũng không chạy linh tinh khi tôi vắng nhà. Công việc đã hoàn tất. Bây giờ tôi sẽ bắt đầu trồng rau. Những cây rau giống này được tôi mang đến đã vài hôm rồi, nó đã trở nên héo úa và già. Bây giờ tôi sẽ bắt đầu trồng chúng. Tôi cần làm khẩn trương trước khi chúng bị hỏng. Đất ở đây rất màu mỡ, có lẽ là tôi không cần sử dụng đến phân, bón. Tôi dự định sau khi mọi việc ở đây hoàn tất, tôi sẽ rời đi khoảng 2 tuần. Sau đó tôi sẽ trở lại đây. Tôi sẽ đi đến vùng đất khác để khám phá. Nếu vùng đất đó tốt hơn, có thể sau này tôi sẽ lựa chọn rời khỏi đây. Công việc trồng rau đã xong. Buổi tối tôi đóng cửa lại và nghỉ ngơi.
Một ngày mới lại bắt đầu. Hôm nay tôi sẽ dành thời gian để làm một bếp ăn. Vị trí bếp ăn ở phía sau, giáp với vách núi đá. Vị trí này tôi không rào vách mà để nguyên. Nó khá chật hẹp nên tôi dùng búa để tác động vào đá để vị trí trở nên thoáng đãng hơn. Những phần đá được tôi đập bỏ sẽ được tôi xếp lại ngay ngắn. Đây sẽ là vị trí dùng để nấu ăn. Đá được tôi xếp lại ngay ngắn. Tôi sẽ đi lấy đất về để trải lên. Rất nhiều đất được tôi chuyển về. Sau đó tôi tạo 3 lỗ nhỏ. Đặt 3 hòn đá vào đó để tạo ra một kiềng bếp ăn. Các nồi đun nấu sẽ được đặt lên đó. Tôi đặt cái ấm để ướm thử. Sau khi hoàn thiện tôi đầm lại cho chắc chắn. Sau đó tôi đi vào rừng lấy củi về chuẩn bị đốt bếp. Bếp sẽ cần được đốt để khô và mọi lần đốt sau đó sẽ trở nên dễ dàng hơn. Phía trên bếp được tôi tạo mái che rất đảm bảo. Lửa đã được đốt. Bếp sẽ khô và xung quanh sẽ trở nên khô ráo. Tôi đã trở nên khát nước và đi lấy nước về để đun. Cái ấm cũ này không có nắp nên tôi phải dùng lá chuối để làm nắp ấm. Tiếp đến tôi đi vị trí phía sau lán thấy có một vùng đất nhỏ. Tôi sẽ khai hoang tiếp vùng đất này. Có lẽ vùng đất này sẽ không có đất. Vì tôi đi quanh đây thấy ở đâu cũng chỉ là núi đá. Vị trí này có thể tạo một vườn rau nhỏ. Tôi tiếp tục khai hoang. Tôi phát hiện ra một cây thảo dược thuộc họ chè. Tôi sẽ để lại để đun nước uống. Nhổ bỏ toàn bộ những phần cỏ dại. Đây là hạt giống rau mà tôi mang theo. Mốc tưởng là gì đó có thể ăn được. Bây giờ tôi sẽ gieo hạt giống rau này lên vị trí đất vừa cải tạo. Tất cả hạt rau được tôi gieo cẩn thận. Có những cây mướp nhỏ được tôi mang theo, bây giờ tôi sẽ trồng chúng. Sau một thời gian chúng sẽ leo lên các vị trí vách đá xung quanh và cho ra quả.
Cuối cùng tôi dành thời gian hái một chút chè dại để đem về đun nước uống. Tôi hái sau đó đem về thả vào ấm nước mà tôi đã đun trước đó. Đậy lại. Tiếp đến tôi cần tạo một cái cốc để uống nước. Nước đã sôi, chỉ cần bắc xuống cho nguội. Và bây giờ thưởng thức nước chè. Nước chè này uống cũng không được ngon lắm nhưng nó rất tốt cho sức khỏe. Tôi rời đi sau đó 2 tuần, hôm nay tôi sẽ trở lại. Vẫn cùng chú chó Mốc. Quãng thời gian 2 tuần này, tôi đi đến một vùng đất khác. Sẽ có ở các video sau. Ngôi nhà của tôi sau 2 tuần. Hôm nay trời mưa, đường rất trơn trượt. Tôi đã trở lại ngôi nhà của mình. Mọi thứ đã thay đổi rất nhiều. Những cây rau của tôi đã trở nên xanh tốt. Ngôi nhà cũng đã khô, không còn màu xanh mới như khi mới làm xong. Có lẽ vị trí ở đây không được thoáng đãng, nên những cây rau của tôi cũng không thể xanh biếc. Những cây mướp bắt đầu leo lên. Tôi dành thời gian để chăm sóc. Đây là một cây ớt. Những cây chuối lại mọc lên. Mốc sau một quãng đường dài chắc là nó đã mệt. Tôi đến vườn rau thứ hai thì thấy những hạt rau cải tôi đã gieo trước đó đã mọc lên. Có rất nhiều nấm. Thời gian này thời tiết rất ẩm ướt. Sương mù bao phủ và trời mưa thường xuyên. Trời lại tiếp tục mưa nhỏ. Trên đường đi tôi có nhặt được một số ốc. Bây giờ tôi cũng đã đói bụng. Tôi sẽ lấy ốc ra và nấu ăn. Mọi người chắc thắc mắc sẽ hỏi tôi rằng Mốc của tôi ăn gì. Khi đi đến đây tôi có mang theo gạo và cá khô. Mỗi bữa ăn tôi đều nấu cho Mốc ăn. Bây giờ tôi sẽ hái rau để thưởng thức thành quả của mình. Trời bắt đầu mưa nặng hơn. Loại rau cải này chỉ sống vào mùa xuân. Khi thời tiết bước sang mùa hè nóng nực thì rau cải này sẽ lụi và không phù hợp với thời tiết nữa. Trong suốt quá trình 2 tuần qua tôi chưa hề trở về nhà và chỉ ăn những thức ăn đơn sơ khi tôi kiếm được ở trong rừng. Giai đoạn 2 tuần tôi vắng bóng ở ngôi nhà này. Các bạn có thể xem ở video tiếp theo nhé. Ốc đã chín và bây giờ chỉ việc bày ra.
Bây giờ tôi sẽ xào rau cải. Cho một chút nước răm rắp vào. Cuối cùng là thưởng thức thành quả sau quãng thời gian làm nhà và xây dựng vườn rau. Những con ốc rừng này rất ngon và giàu chất dinh dưỡng. Tôi phải ăn vào để đảm bảo sức khỏe. Còn Mốc thì sẽ ăn cá khô và gạo tôi mang theo, tôi sẽ nấu lên và cho nó ăn. Một ngày mới lại bắt đầu. Sáng nay một cơn mưa to ập đến. Cơn mưa kéo dài. Tôi và Mốc không thể đi đâu được, chỉ có thể ở trong nhà. Tôi đốt lửa lên để sưởi ấm. Tôi quyết định đi ra ngoài để chăm sóc vườn rau, vì cơn mưa không biết khi nào mới tạnh. Những cây rau không phát triển lắm vì sắp hết mùa rau cải rồi. Mưa mấy lúc một to và kéo dài. Cây ớt đang phát triển rất tốt. Đã lâu rồi không được tắm mưa. Hôm nay tôi quyết định ra ngoài tắm mưa. Cần có một sức khỏe tốt. Nếu bạn sức khỏe không tốt sau khi bạn tắm mưa như thế này, bạn có thể sẽ bị ốm. Sau khi trời tạnh mưa thì tôi bắt đầu đi vào rừng để kiếm thức ăn. Vừa đi vừa nhặt ốc và kiếm gì đó để mang về nấu ăn. Những hạt mưa vẫn còn rơi lộp bộp từ trên các cành lá.
Nước chảy ra từ các vách đá. Cây cối bắt đầu đâm chồi nảy lộc. Có lẽ sẽ không có nhiều đồ để tôi kiếm. Miễn sao có gì đó để ăn là được. Ẩm ướt, có những cây nấm bắt đầu mọc ra. Loại nấm này chứa rất nhiều nước, có thể uống khi bị khát nước ở trong rừng. Đây là một kỹ năng sinh tồn. Khi khát nước ở trong rừng, có thể lấy để uống. Sau đó tôi tìm kiếm các loại nấm ở trong rừng để làm thức ăn. Có nhiều loại nấm độc, cần phải phân biệt rõ ràng. Đây là một tổ chim ở trên một tàu lá. Nó đã bỏ đi. Tôi tiếp tục hái những loại nấm nhỏ màu trắng mọc trên các cành cây mục. Ở đây có một gốc cây. Nó là một gốc cây gỗ quý. Ai đó đã cắt sát gốc cách đây một thời gian rất lâu rồi. Đi rất xa mà không kiếm được gì để ăn. Rất nhiều cánh hoa rơi trên mặt đất. Sau đó tôi chuyển sang để kiếm rau rừng. Đây là một loại rau rừng có chất dinh dưỡng rất cao. Nó có vị ngọt khi mình nấu canh. Mưa nhiều, nó bắt đầu đâm chồi rất nhiều. Còn đây là rau bò khai. Nó có vị của nước tiểu của con bò, nên người ta gọi nó là vị rau bò khai. Đến một gốc cây, tôi hái rất nhiều nấm. Loại nấm này có rất nhiều chất dinh dưỡng. Sau khi đã kiếm đủ thức ăn thì tôi trở về nhà. Lấy toàn bộ những gì kiếm được ra để nấu ăn. Có rất nhiều loại rau. Bây giờ tôi sẽ nấu chung chúng lại với nhau. Một số con ốc, nấm. Bây giờ tôi sẽ tiến hành nấu ăn. Tôi sẽ xào nấm. Rau có thể xào hoặc nấu canh. Cần phải rửa sạch sẽ. Rau bò khai
và rau ngót có thể nấu chung với nhau. Còn loại rau này có thể xào. Tôi sẽ nấu lần lượt từng thứ một. Loại rau này tôi sẽ luộc. Sau đó tôi gắp ra lá chuối. Tiếp đến tôi sẽ nấu canh. Hai loại rau nấu chung với nhau. Nước đã sôi và bây giờ tôi sẽ thả rau xuống. Cuối cùng là món mục nhĩ xào. Công việc đã xong xuôi, bây giờ tôi có thể thưởng thức bữa ăn. Loại nấm này ăn rất giòn. Khi ở trong rừng, cần phải ăn nhiều hơn để đảm bảo đủ sức khỏe. Tôi sẽ tiếp tục sống ở đây và khám phá vùng đất này. Vì còn nhiều thứ tôi cần phải tìm hiểu thêm. Nếu vùng đất này có khả năng không phù hợp để sinh sống thì tôi sẽ rời đi nơi khác. Tôi lấy cơm đã nấu cho Mốc ăn. Vào buổi tối, tôi ngồi nghỉ và trêu đùa Mốc. Tôi ngủ sớm để chuẩn bị cho những công việc mới vào ngày mai.
Cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi và ủng hộ cho tôi nhé.